Chúng ta đang bước vào một hành trình dài và đầy cảm xúc để khám phá một trong những quốc gia đang trải qua những ngày tháng kinh hoàng nhất trong lịch sử hiện đại. Quốc gia đó không ở xa chúng ta, đó là Myanmar. Đây không chỉ là câu chuyện về một đất nước ở gần Việt Nam, mà còn là một bức tranh sống động về sự kiên cường, đau khổ và những bài học mà nhân loại không thể bỏ qua. Từ trận động đất kinh hoàng xảy ra vào tháng 3 năm 2025 đến cuộc nội chiến dai dẳng hàng thập kỷ, từ địa lý định mệnh đến thảm họa nhân đạo không lối thoát. Hãy bắt đầu sự kiện đang khiến thế giới rúng động. Trận động đất mạnh 7,7 độ Richter xảy ra tại Myanmar vào tháng 3 năm 2025. Tâm chấn nằm cách thành phố Mandalay, trung tâm văn hóa và kinh tế lớn thứ hai của Myanmar không xa. Mandalay, nơi từng được mệnh danh là thành phố của những ngôi chùa vàng, giờ đây ngập trong khói bụi và đổ nát. Những tòa nhà siêu vẹo, cầu cống gãy đôi và những tiếng kêu cứu vang lên từ những đống gạch vụn. Ở vùng nông thôn gần đó, những ngôi làng vốn đã nghèo khó nay bị san phẳng hoàn toàn, chôn vùi cả gia súc lẫn con người. Khu vực quanh Mandalay và Sagaing, nơi giao tranh giữa quân đội và phiến quân vẫn đang diễn ra, giờ đây là một mớ hỗn độn không thể tiếp cận. Đường xá bị phá hủy, cầu sập và khói bụi từ các đám cháy làm mờ cả bầu trời. Các đội cứu hộ đang chạy đua với thời gian, nhưng trong một đất nước vốn đã tan hoang vì chiến tranh, việc cứu trợ gần như là bất khả thi. Đây không phải là lần đầu tiên Myanmar phải đối mặt với sự phẫn nộ từ thiên nhiên. Hãy nhớ lại năm 2008, khi siêu bão Nargis quét qua đồng bằng sông Irrawaddy. Nó đã giết chết hơn 138.000 người và khiến hàng triệu người mất nhà mất cửa. Chính quyền khi đó bị chỉ trích vì phản ứng chậm chạp, thậm chí từ chối viện trợ quốc tế trong những ngày đầu. Rồi đến năm 2024, cơn bão Yagi lại gây lũ lụt khủng khiếp, cướp đi hơn 400 sinh mạng và đẩy hàng chục nghìn người Myanmar vào cảnh màn trời chiếu đất. Và trận động đất này, nó không phải là nhát dao cuối cùng, nhưng một lần nữa vẫn đâm sâu vào trái tim của một quốc gia vốn đã kiệt quệ. Tại sao Myanmar lại liên tục hứng chịu những đòn như vậy? Câu trả lời nằm ở địa lý, một yếu tố vừa là món quà và vừa là lời nguyền của Myanmar. Hãy nhìn vào tấm bản đồ của Myanmar. Myanmar nằm ở trung tâm của Đông Nam Á, với diện tích khoảng hơn 670.000 km². Lớn gấp đôi Việt Nam, lớn hơn cả Thái Lan, giáp với 5 quốc gia: Trung Quốc và Lào ở phía đông, Thái Lan ở phía đông nam, Bangladesh và Ấn Độ ở phía tây. Trong khi đó, phía nam là vịnh Andaman với những hòn đảo ngọc từng là thiên đường du lịch. Địa hình của Myanmar là một bức tranh đa sắc. Đó là những dãy núi cao ngất ngưởng ở phía bắc, những cánh rừng nhiệt đới dày đặc ở bang Kachin và bang San, và đồng bằng trù phú dọc sông Irrawaddy, nơi nuôi sống hàng triệu người qua hàng thế kỷ. Nhưng vị trí này lại đặt Myanmar vào một tình thế nguy hiểm. Nó nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, một chuỗi đứt gãy địa chất khổng lồ trải dài từ châu Á đến châu Mỹ, và Myanmar là một trong những điểm trong số đó. Không chỉ vậy, khí hậu nhiệt đới gió mùa của Myanmar mang đến những trận bão và lũ lụt định kỳ, biến thiên tai trở thành một phần không thể tách rời, mà muốn tách rời cũng không được tại cuộc sống của người dân Myanmar. Vị trí địa lý còn định hình cả chính trị và văn hóa. Với hơn 135 dân tộc sinh sống, từ người Burma chiếm đa số đến những nhóm thiểu số như là Karen, San, Kachin hay Rohingya, Myanmar là một bức tranh đa dạng nhưng cũng đầy rạn nứt. Rồi đường biên giới dài với những nước lớn như Trung Quốc và Ấn Độ biến Myanmar trở thành một bàn cờ địa chính trị, nơi các cường quốc tranh giành ảnh hưởng qua tài nguyên, cảng biển và cả những đường ống dẫn dầu. Trong khi các ông lớn đang chơi cờ, người dân Myanmar lại là những quân tốt chịu thiệt hại nặng nề nhất. Nếu động đất là đòn đánh từ thiên nhiên, thì chiến tranh là vết thương do chính con người tạo ra, và nó đã kéo dài gần 8 thập kỷ. Myanmar hiện đang nắm giữ một kỷ lục đáng buồn, cuộc nội chiến dài nhất thế giới. Nó bắt đầu từ năm 1948 và chưa có dấu hiệu dừng lại tính đến ngày video này xuất bản năm 2025. Mọi chuyện bắt nguồn từ khi Myanmar giành độc lập từ Anh vào năm 1948. Đế quốc Anh để lại một di sản chia rẽ sâu sắc. Người Burma chiếm khoảng gần 70% dân số, nắm quyền trung ương, trong khi các nhóm thiểu số như Karen, San hay Kachin bị gạt ra bên lề. Các nhóm này đòi quyền tự trị, thậm chí độc lập, nhưng tất nhiên chính quyền trung ương không nhượng bộ. Xung đột bùng nổ ngay sau đó với hàng loạt nhóm vũ trang dân tộc nổi dậy để chống lại chính phủ. Đây là hạt giống của cuộc nội chiến kéo dài đến tận ngày nay. Năm 1962, một bước ngoặt lớn xảy ra. Quân đội Myanmar, hay còn gọi là Tatmadaw, đã tiến hành đảo chính, lật đổ chính phủ dân sự và thiết lập chế độ độc tài quân sự. Họ hứa hẹn mang lại ổn định,
nhưng thay vào đó là hàng thập kỷ đàn áp, tham nhũng và bất công. Những nhóm thiểu số tiếp tục chiến đấu, biến biên giới Myanmar trở thành những chiến trường đẫm máu. Trong khi đó, người dân thường bị kẹt giữa làn ranh, hoặc bị quân đội bắt đi lính, hoặc bị phiến quân tuyển mộ. Đỉnh điểm của hỗn loạn là năm 2021, khi Tatmadaw một lần nữa đã đảo chính, lật đổ chính phủ dân cử của bà Aung San Suu Kyi, người từng là biểu tượng dân chủ với giải Nobel Hòa bình năm 1991. Lý do họ đưa ra là cuộc bầu cử vào năm 2020, nơi Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ của bà đã thắng áp đảo, bị cáo buộc gian lận dù không có bằng chứng thuyết phục. Người Myanmar không chấp nhận, họ xuống đường biểu tình ôn hòa, giơ cao biểu tượng 3 ngón tay, dấu hiệu của tự do và phản kháng. Nhưng quân đội đáp trả bằng súng đạn, hơi cay và xe bọc thép. Hàng nghìn người bị bắt và hàng trăm người đã thiệt mạng ngay ở thời điểm đó. Từ đây, Myanmar bước vào một giai đoạn nội chiến toàn diện. Các lực lượng phòng vệ nhân dân gồm những người như là dân thường, sinh viên, công nhân được thành lập để chống lại quân đội. Đồng thời các nhóm vũ trang dân tộc lâu năm như quân đội Kachin hay quân đội Akran tăng cường hoạt động. Một liên minh nổi bật được gọi là Liên minh Ba Anh Em đã chiếm được nhiều thị trấn chiến lược. Quân đội Myanmar dù được trang bị tốt hơn lại đang mất dần lãnh thổ. Nhưng cái giá của chiến thắng là quá đắt. Hàng chục nghìn người chết, hàng triệu người mất nhà cửa và đất nước tan hoang hơn bao giờ hết. Nhưng chiến thắng này cũng chưa phải là chiến thắng cuối cùng. Rồi những trận động đất, nó chỉ làm tình hình thêm tồi tệ. Ở vùng Sagaing, nơi giao tranh ác liệt diễn ra, các trại phiến quân và cả làng mạc bị san phẳng. Quân đội cáo buộc phiến quân lợi dụng thiên tai để tấn công, trong khi phe đối lập nói rằng chính quân đội đã cản trở cứu trợ để trừng phạt dân chúng. Sự thật là gì? Có lẽ không ai biết rõ, nhưng người dân vô tội vẫn là nạn nhân lớn nhất. Giờ hãy nhìn vào hậu quả của tất cả những điều này. Một cuộc khủng hoảng nhân đạo ở mức báo động đỏ, có thể nói là một trong những thảm họa tồi tệ nhất của thế kỷ 21. Theo Liên Hiệp Quốc, tính đến đầu năm 2025, hơn 3,2 triệu người Myanmar đã phải rời bỏ nhà cửa, trở thành những người tị nạn trên chính đất nước của mình, hoặc là họ chạy sang Thái Lan, Bangladesh, Ấn Độ. Sau trận động đất, con số này chắc chắn sẽ còn tăng thêm. Trẻ con là những nạn nhân thầm lặng. Hơn 1 triệu trẻ em không được đi học kể từ năm 2021. Nhiều trẻ em bị buộc tham gia chiến đấu, trở thành binh lính trẻ con cho cả quân đội lẫn phiến quân. Suy dinh dưỡng thì tràn lan, với hàng chục nghìn trẻ con dưới 5 tuổi đang đứng trước nguy cơ tử vong. Ở vùng Rakhine, nơi người Rohingya từng sinh sống, những ngôi làng bỏ hoang giờ đây bị động đất phá hủy hoàn toàn, xóa sổ chút ký ức còn lại của họ. Cuộc khủng hoảng của người Rohingya là một chương đặc biệt đau lòng. Từ năm 2017, hơn 700.000 người Rohingya, một dân tộc Hồi giáo thiểu số, đã phải chạy sang Bangladesh sau chiến dịch thanh lọc sắc tộc của quân đội Myanmar. Họ bị cáo buộc là những người nhập cư bất hợp pháp, dù tổ tiên của họ đã sống ở Myanmar hàng thế kỷ. Hơn 100.000 người đã bị hại hoặc mất tích, hàng nghìn phụ nữ bị làm nhục, các ngôi làng bị thiêu rụi. Hiện tại, họ sống chen chúc trong các trại tị nạn ở Bangladesh, nơi được gọi là những trại tị nạn lớn nhất thế giới. Nhưng ngay cả ở đó, họ vẫn không an toàn. Bangladesh vẫn có lũ lụt, vẫn có hỏa hoạn và bạo lực vẫn đe dọa tính mạng của họ mỗi ngày. Viện trợ quốc tế thì sao? Đáng buồn là nó đang dần cạn kiệt. Tổ chức Lương thực Thế giới đã phải cắt giảm hỗ trợ cho hơn 1 triệu người vào năm 2024 vì lý do rất đơn giản là thiếu ngân sách. Các tổ chức phi chính phủ như Tổ chức Bác sĩ Không Biên Giới vẫn cố gắng hoạt động, nhưng họ bị cản trở bởi giao tranh và thiên tai. Vậy thì Myanmar sẽ đi về đâu? Thật khó để lạc quan trong hoàn cảnh này. Quân đội Myanmar dù suy yếu vẫn ngoan cố báu víu quyền lực. Đầu năm 2025, họ tuyên bố sẽ tổ chức bầu cử vào cuối năm nay hoặc đầu năm tới. Nhưng nhiều người tin rằng đây chỉ là một vở kịch để hợp thức hóa chế độ. Các nhóm nổi dậy ngày càng mạnh, đặc biệt ở vùng biên giới, nhưng họ cũng bị chia rẽ bởi những lợi ích riêng. Một số muốn độc lập hoàn toàn, số khác chỉ muốn quyền tự trị, và sự bất đồng này lại một lần nữa làm suy yếu sức mạnh chung của họ. Trên trường quốc tế, tình hình cũng không mấy sáng sủa. ASEAN, tổ chức khu vực mà Myanmar là thành viên, đã cố gắng hòa giải nhưng không thành công. Quân đội Myanmar từ chối đối thoại, trong khi các nước thành viên ASEAN cũng bất đồng về cách xử lý. Có những lực lượng lớn từ những nước lớn vẫn cung cấp vũ khí và ủng hộ ngầm, bất chấp chỉ trích từ cộng đồng quốc tế. Trong khi đó, Mỹ và phương Tây áp đặt lệnh trừng phạt kinh tế, nhưng chúng dường như không đủ sức làm lung lay chế độ quân phiệt của Myanmar. Cùng lúc ấy, người dân Myanmar lại một lần nữa bị bỏ lại, kẹt giữa làn ranh của chiến tranh, thiên tai và cả những sự thờ ơ. Nhưng giữa bóng tối vẫn có những tia hy vọng dù là nhỏ nhoi. Sự kiên cường của người dân Myanmar là điều đáng kinh ngạc.
Hãy nhớ đến những ngày đầu sau đảo chính năm 2021, hàng triệu người xuống đường dùng nồi niêu song chảo và bất kỳ một thứ gì họ có trong tay để phản đối, bất chấp đạn thật và xe tăng. Nếu có một lối thoát, nó sẽ đòi hỏi sự đoàn kết chưa từng có giữa các nhóm đối lập trong nước, giữa các quốc gia trên thế giới và giữa những con người bình thường tại Myanmar. Một ngày nào đó, nếu có thể là một ngày nào đó, khi chiến tranh lắng xuống, khi thiên tai bớt giận dữ, Myanmar có thể tìm lại ánh sáng của mình, ánh sáng từ những ngôi chùa vàng, từ dòng sông Irrawaddy hiền hòa và từ lòng kiên cường của con người, từ một Myanmar từng là một trong những quốc gia phát triển bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.